Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh mì thập cẩm nha. Bánh mì gà vừa ngon vừa dễ mà không có cần dùng đến lò nướng, ai cũng sẽ làm được ngay tại nhà để thưởng thức. Bánh rất là ngon luôn. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện ha. Đầu tiên là mình có ở đây 300g bột mì đa dụng, thì các bạn dùng hiệu nào cũng được, thì mình lường khoảng 2 chén. Tiếp theo mình có đây là men khô, men ngọt, 1 muỗng cà phê, 1 muỗng canh đường cát, còn này là chút xíu muối nè, 1 muỗng canh tôm khô mình đã ngâm nở trước rồi cho nó mềm á. Mình có tiếp là nửa củ cà rốt, một ít hành lá, và đây là cái nạc gà, mình dùng cái nạc ức ha, nạc gà hoặc là thịt heo cũng được, tùy các bạn thích ra. Xắt cái khúc cà rốt này ra, mình sẽ xắt nhỏ nhỏ hạt lựu, hoặc là các bạn bào lát rồi cái mình xắt hạt lựu lại cho nó nhanh cũng được nữa. Xắt phải nhuyễn nhuyễn nha thì nó mới ngon được. Cà rốt thì vừa cung cấp vitamin A nè, giúp sáng mắt mà nó còn tốt cho sức khỏe nữa. Hành lá mình có thêm để cho nó thơm, hành để dậy cái mùi hương của bánh mì. Cái bánh này người lớn hay trẻ nhỏ gì ăn cũng đầy đủ dinh dưỡng luôn. Nạc gà thì mình cũng xắt ra nhỏ nhỏ. Mình dùng cái nạc gà thì các bạn ăn cũng không có sợ bị béo. Mình xắt ra lát lát mỏng mỏng ha, nó vừa bổ mà nó vừa không có bị dư cái lượng mỡ nữa. Nên là cái bánh này có thể dùng để ăn kiêng được luôn. Xắt hạt lựu nhỏ nhỏ cho nó đều. Cho hết 2 chén bột vào trong thau 300g. Mình thêm muỗng cà phê men này là 4g nha. 1 muỗng canh đường. Muối thì mình dùng nửa muỗng cà phê. Tôm khô này nó có cái vị mặn đó cho nên là các bạn đừng có dùng muối nhiều. Cà rốt mình cũng cho hết vô luôn. Thịt nạc ức gà các bạn cho hết tất cả vô luôn ha, mình trộn thập cẩm. Tiếp theo là hành lá nè, hoặc là các bạn có thể thêm hành tây sắc lát, rồi cái mình sắc hạt lựu lại cũng ngon luôn nha. Trộn đều lên trước một cái nè để cho các hỗn hợp nó quyện đều với nhau, xong rồi cái mình hãy dùng nước. Cái bánh mì này mình thấy làm ăn rất là ngon mà đơn giản nữa. Dù là các bạn không có thích ăn ngọt hay là không có thích ăn mặn thì vẫn có thể áp dụng được luôn. 200ml nước bình thường, không cần nước sôi. Rồi mình trộn đều lên nha. Nhưng mà cái lượng nước cũng có thể thay đổi, tại vì cái nguyên liệu các bạn cho vô nhiều hay ít nữa đó. Nên là các bạn cho vô từ từ cái mình trộn. Thấy cái bột của mình bắt đầu nó quyện thành khói và nó sẽ hơi ẩm mềm chứ nó không có khô. Nếu mà khô quá ra cái bánh nó không có nở ngon á. Rồi bây giờ chỉ việc là các bạn sẽ đậy kín, mình chờ 1 cho đến 2 tiếng đồng hồ. Nếu mà trời nắng thì các bạn để 1 tiếng, còn trời mát thì mình để 2 tiếng nha. Đến khi mà mình thấy cái bột mà nó nở lên gấp đôi lúc ban đầu là bột nó mới được. Cái bánh này là chủ yếu là phải nở bột. Nếu mà không nở chút các bạn làm ra cái bánh nó sẽ bị chai. Các bạn thoa vào trong tay một chút xíu dầu ăn nha, để cho nó đừng có bị dính. Mình thấy nó nở nó rất là nhiều để tre xung quanh luôn nè. Mình sẽ lấy cái cục bột mình gập nó lại. Rồi bây giờ chỉ việc là các bạn sẽ chia bột. Mỗi một cái bánh thì mình sẽ túm cho nó tròn tròn. Cái phần bột mà mình ủ ra thì các bạn thấy nó sẽ hơi mềm vậy nè ha. Ngoài nước thì các bạn dùng sữa tươi không đường cũng ngon nữa. Mình túm nó lại, nhớ thoa dầu ăn thì túm bột nó không có bị dính tay. Mình túm ra từ cục vậy nè. Mỗi một cục bột vừa vừa thôi để nó ra một cái bánh. Mình làm xong cái mình chia nó ra hết, cho vô trong cái chảo. Chảo này là chảo 20 nha, cái nó sâu lòng á. Bắt lên trên bếp luôn ha, mình sẽ nướng với lửa thấp nhất luôn. Trong khi nướng thì các bạn nhớ đậy nắp rồi cái mình xoay cái chảo vòng vòng á, cho nó chín đều xung quanh. Nếu mà không nướng chảo thì mình cho vào trong lò nướng, các bạn nướng 180 độ khoảng nửa tiếng đồng hồ là bánh sẽ chín. Và nướng chảo thì mình nhớ xoay và kiểm tra bánh để coi xung quanh nó khô bột. Ở bên dưới mà nó vàng thì các bạn phải trở bề nha, chứ không thôi nó khét ở bên dưới mà ở trên là nó chưa có chín. Mình thấy phần bột nó khô ráo vậy nè, là mình sẽ chở cái bề ở bên trên xuống dưới được rồi.
úp nó xuống rồi cái mình nướng thêm một mặt nữa ha, vẫn để lửa thấp nhất luôn để cho bánh chín từ từ. Ổ bánh này mình nướng lửa thiệt là nhỏ, khoảng chừng nửa tiếng đồng hồ hai mặt bánh. Bây giờ là bánh nó thơm dữ lắm rồi đó, thơm phức luôn. Đó, hai mặt bánh vàng ươm đẹp mắt nè, thơm phức luôn á. Cái bánh mì này mình làm còn ngon hơn là các bạn làm cái bánh mì truyền thống nữa. Mà mình không cần là nướng, không có cần phải nhồi bột cực khổ gì hết. Chỉ cần mà mình ủ bột và mình làm ra cái bánh nó đã xốp ngon lắm mà, không cần bột nở luôn ha. Làm bằng cái chảo sâu lòng thì cái chiều cao á, nó nhiều quá nên các bạn thấy cái bánh của mình ra nó sẽ ngon hơn. Còn các bạn làm cái chảo mà nó hơi cạn á thì ra cái bánh nó sẽ mỏng nha, nó không có chiều dày. Còn nóng dữ lắm luôn. Bánh này mình làm mình ăn trong ngày là ngon nha, còn nếu qua ngày hôm sau thì các bạn hấp nóng lại. Nó vẫn còn nóng, bên trong vẫn xốp và mềm nè. Thơm lắm các bạn, thơm cái mùi bánh mì á. Mình có cho rau củ và thịt nữa cho nên là đầy đủ dinh dưỡng. Ăn cái này các bạn có thể giảm cân luôn, không có sợ bị béo nha. Tinh bột từ lúa mì kết hợp với nạc ức gà và thêm cà rốt tôm khô, nên là cái bánh của mình nó cũng không quá nhiều dầu, cái bánh không có nhiều tinh bột lắm đâu. Làm sẵn, mỗi buổi sáng các bạn cứ ăn một cái bánh nhỏ nhỏ vậy nè, vừa no vừa ngon rồi ha. Đầy đủ dinh dưỡng mà không có thể bị ngán luôn, tại vì trong bánh nó có cái vị mặn mặn ngọt ngọt đó, ăn không ngán. Bánh rất là bông, xốp và mềm, không có bị cứng đâu. Ở bên ngoài á, thì nó vàng á, thì nó sẽ giòn giòn nhẹ nhẹ, còn bên trong á, là nó bông lắm, nó xốp từ trên xuống dưới luôn, không có bị chai. Ngon quá các bạn ơi, thơm, ngọt ngọt mặn mặn. Ở trong đây có tôm khô á, nên nó dậy cái mùi tôm khô rất là thơm. Nạc ức gà cũng ngon nữa, ăn nó không có khô, nó ngọt ngọt và nó dai dai. Một món bánh hoàn hảo, dễ làm, chỉ bỏ ra ít phút trộn bột các bạn đã có bánh ngon thưởng thức rồi. Không có cầu kỳ, không cần phải tốn công nhồi bột gì hết á. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2. Và mời các bạn bấm vào góc trái video hoặc là bấm vào ảnh kênh của mình để xem thêm các sản phẩm ở trong cửa hàng nha. Bây giờ thì xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.